consolidation ơ sound. Ở video này thì chúng ta sẽ ôn lại các từ có âm ơ. One, vocabulary. Sun, up, jerk, bug, hug, mug, rug, bird, mud, pop, cup, nut, hut, cut, cup, tup, gum, hum, bun, run, fun. Homework, bài tập về nha. Các bạn sẽ viết các từ vựng này, mỗi từ 5 dòng, mỗi dòng 2 lần nhé. Và hãy nhớ hoàn thành các bài tập ở trong giấy bài tập của mình. Và nhớ học lại các từ vựng này cho kỹ nha.